Sau khi Việt Nam chia cắt hai miền Nam Bắc ở vĩ tuyến 17 tại Hiệp định Geneva năm 1954. Đây chính là mong muốn của Trung Quốc với mưu đồ chia cắt Việt Nam thành hai miền Nam Bắc để dễ bề sai khiến, và sâu xa hơn là muốn để thôn tính Việt Nam. Như video âm mưu Trung Quốc muốn thôn tính Việt Nam mà kênh đã chia sẻ, kênh sẽ ghim bài đó dưới phần bình luận để quý vị xem hiểu rõ hơn về mưu đồ của Trung Quốc khi muốn chia cắt Việt Nam ta thành hai miền. Phần này kênh xin làm rõ hơn những đường đi nước bước của Việt Nam ta ngày đó đã nhìn thấu tim đen của Trung Quốc về những nước cờ Hoa Kiều của họ. Đúng là Trung Quốc chưa bao giờ là một người láng giềng đơn giản. Trong thời kỳ đất nước còn non kém, Trung Quốc đã lợi dụng lực lượng Hoa Kiều đang sinh sống ở Việt Nam để tạo ra những rối ren chính trị. Vậy Việt Nam ta đã phải làm gì về vấn đề Hoa Kiều này? Cũng như nhiều nước ở Đông Nam Á, những Hoa Kiều ở Việt Nam vẫn duy trì một nền văn hóa Trung Quốc riêng biệt. Phần đông đã đến đây làm ruộng hoặc buôn bán trong những giai đoạn ban đầu của việc mở rộng buôn bán hiện đại ở Đông Dương. Vào thế kỷ 20, một số người Trung Quốc đã đóng vai trò nổi bật trong công cuộc buôn bán và tài chính ngân hàng ở nhiều nước Đông Nam Á. Năm 1949, Bắc Kinh khăng khăng đòi tất cả Hoa Kiều tiếp tục được giữ quy chế công dân Trung Quốc. Nếu họ muốn lấy quy chế công dân nước cư trú, họ phải có hai quốc tịch, chứ không được từ bỏ quốc tịch Trung Quốc. Cách chính phủ Trung Quốc đòi quyền lãnh ngoại, nghĩa là quyền có thể can thiệp ở các nước khác để bảo vệ kiều dân của họ. Sau khi giành được độc lập sau Thế chiến thế giới thứ hai, các chính phủ quốc gia trên khắp Đông Nam Á thường đưa ra những đạo luật có lợi cho các nhóm dân tộc bản xứ hoặc hạn chế có hoạt động của người Hoa. Trong phần đông các nước, người Hoa buộc phải từ bỏ quy chế hai quốc tịch, hoặc là họ công dân của Trung Quốc hoặc là họ trở thành công dân của nước cư trú, chứ không có cả hai. Năm 1950, theo sáng kiến của Chu Ân Lai, chính thức từ bỏ yêu sách về quyền lãnh ngoại đó, xem như là một chấp nhận những nguyên tắc bình đẳng của các quốc gia. Năm 1955, Việt Nam và Trung Quốc, hai nước đã đi đến kết luận rằng các kiều dân Trung Quốc ở miền Bắc sẽ nắm dưới quyền lãnh đạo của Việt Nam, sẽ được hưởng những quyền lợi giống như các công dân Việt Nam và sẽ được khuyến khích tự nguyện nhận quốc tịch Việt Nam. Năm 1970, lo ngại về khả năng Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa thao túng người Hoa, chính phủ Bắc Việt Nam đã bắt đầu giảm bớt những bài học về lịch sử và ngôn ngữ trong các trường Trung Quốc. Một vài năm trước đó, những bảng tên bằng chữ Trung Quốc đã biến mất ở các cửa hiệu Hà Nội và Hải Phòng. Vào cuối năm 1974, người Hoa Kiều trong miền Nam Việt Nam đã kiểm soát gần 80% các cơ sở về lương thực, hàng dệt hóa chất, kim khí, các ngành công nghiệp xây dựng và điện, và hầu như nắm độc quyền thương mại, 100% buôn bán, hơn 50% là bán lẻ và 90% là xuất khẩu. Chúng hoàn toàn kiểm soát việc mua thóc gạo. Vì chúng kiểm soát việc cung cấp hàng hóa ở thị trường, chúng có thể thao túng giá cả thông qua hệ thống xuất nhập khẩu, hệ thống vận tải và hệ thống các nhà buôn vừa và nhỏ thuộc nguồn gốc từ Trung Quốc. Chúng xây dựng một thế giới khép kín dựa trên một hệ thống các bè phái. Mỗi bè phái có người đứng đầu để tránh sự can thiệp trực tiếp của chính quyền địa phương. Mỗi phái có ngân sách riêng, trường học, bệnh viện, báo chí, tổng hành dinh và nghĩa địa riêng với một ngành hoạt động đặc biệt. Đó thực sự là một quốc gia trong một quốc gia. Năm 1975, Việt Nam hoàn toàn thống nhất. Lúc này, khoảng 4% dân số Việt Nam là người gốc Hoa. Trong đó có hơn 1,5 triệu Hoa Kiều sinh sống chủ yếu ở khu vực chợ lớn Sài Gòn và chỉ khoảng 300.000 người Việt gốc Hoa sống ở miền Bắc. Ở miền Nam, Hoa Kiều kiểm soát gần như toàn bộ các vị trí kinh tế quan trọng và đặc biệt nắm chắc 3 lĩnh vực quan trọng nhất là sản xuất, phân phối và tín dụng. Những lo ngại của chính phủ ta đặc biệt tập trung vào vấn đề lòng trung thành chính trị của cộng đồng người Hoa ở miền Nam. Ở đây, các nhà kinh doanh Trung Quốc đã luôn luôn giữ độc quyền các công ty buôn bán và xuất nhập khẩu, và với tư cách là một nhóm nắm quyền lực kinh tế to lớn, đã thường cản trở một cách có hiệu quả các cố gắng cải cách kinh tế ngay từ thời kỳ dưới chế độ Thiệu. Vấn đề người Hoa càng thêm trầm trọng hơn khi họ treo quốc kỳ Trung Quốc và ảnh Mao Trạch Đông trong vùng chợ lớn. Với nỗi e ngại rằng Trung Quốc có thể sử dụng uy thế kinh tế của Hoa Kiều
để ép Việt Nam theo cách chính sách của mình. Vấn đề người Hoa đã được lãnh đạo ta xem như là một thử thách của chủ quyền Việt Nam, chứ không phải như một vấn đề đối nội đơn giản. Tháng 1 năm 1976, để thăm dò chiều sâu của vấn đề, chính phủ Việt Nam đã ra lệnh cho người Hoa đăng ký quốc tịch của họ, thì đa số người Hoa lúc đó đăng ký là người Trung Quốc. Cũng trong năm đó, Trung Quốc yêu cầu được lấy tòa đại sứ Trung Hoa Dân Quốc cũ để thành lập tòa tổng lãnh sự tại Sài Gòn. Bắc Kinh viện cớ là để tiện việc liên lạc với cộng đồng người Hoa tại đây. Lời yêu cầu này đương nhiên là phía ta không bao giờ chấp nhận. Năm 1977, tỷ lệ lạm phát nước ta là 80%. Những vấn đề về lương thực, đầu cơ tích trữ không được chấm dứt. Điều này khiến cho ta cũng thấy rõ thương nhân Hoa Kiều miền Nam đang phô trương sức mạnh, và rất có thể người Hoa Kiều sẽ trở thành một tổ chức bí mật hoạt động ở Việt Nam, sẵn sàng tiếp tay với Trung Quốc để phá hoại đất nước ta. Hiển nhiên rằng từ ngàn đời xưa tới nay, ta vẫn luôn đề phòng một Trung Quốc thâm độc. Bọn chúng có thể sẽ lợi dụng một cuộc xung đột với Campuchia, kết hợp với việc Hoa Kiều đang thao túng lũng đoạn, gây sa sút nền kinh tế non trẻ của Việt Nam. Điều này dấy lên nghi ngại về một cuộc suy sụp của đất nước ta từ bên trong và bên ngoài theo ý đồ của Trung Quốc. Năm 1978, khi quan hệ Việt-Trung đến hồi căng thẳng, Bắc Kinh công khai khích động người Hoa miền Bắc Việt Nam đòi phục hồi quốc tịch Trung Quốc để trở về Tổ quốc, như người Hoa ở chợ lớn đã tổ chức biểu tình đòi giữ quốc tịch Trung Quốc. Sứ quán Trung Quốc lúc này đã tuyên truyền một lời kêu gọi người Hoa về nước. Lời kêu gọi này được các nhân viên sứ quán phổ biến tận tay những chức sắc lãnh đạo cộng đồng người Hoa tại các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng và Hà Nội. Không bao lâu sau, Đài Phát thanh Bắc Kinh cũng công khai cho phát liên tiếp lời kêu gọi người Hoa tại Việt Nam trở về nước. Dự đoán những hành động xấu xa có thể xảy ra, Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã họp phiên thứ tư thông qua hai quyết định. Quyết định thứ nhất là tìm cách lật đổ Pol Pot. Quyết định thứ hai là đập gãy lưng tập đoàn do Trung Quốc khống chế ở miền Nam. Để chấm dứt tình trạng này, Tổng Bí thư Lê Duẩn đã đưa ra biện pháp cứng rắn là quốc hữu hóa tài sản người Hoa. Trong các tháng 3 và tháng 4 năm 1978, có khoảng hơn 30.000 doanh nghiệp lớn nhỏ của Hoa Kiều bị quốc hữu hóa. Vị thế kinh tế của đa số tư sản Hoa Kiều bị hủy bỏ. Nhà nước thắt chặt kiểm soát nền kinh tế. Năm 1982, người Hoa ở Việt Nam đã lũ lượt rời Việt Nam vượt biên qua đường biển, đường bộ để đến nước thứ ba. Có thể nói, vấn đề người Hoa rời Việt Nam lúc này là một mánh khóe kích động từ phía Trung Quốc. Với những mưu đồ của Trung Quốc, họ tung tin đồn thổi ngay sau vụ xung đột biên giới năm 1979 và họ tuyên truyền rằng Việt Nam có thể xử lý, đàn áp, hành hạ những Hoa Kiều đang làm ăn sinh sống tại đất nước này. Điều này cũng tương tự những gì xảy ra ở Sài Gòn năm 1975, khi Mỹ ngụy tuyên truyền sẽ có một cuộc tắm máu khi Việt Cộng tiến vào miền Nam, rằng quân đội giải phóng sẽ thanh trừng hoặc bỏ tù hết những thân nhân của Việt Nam Cộng Hòa. Do đó, những người dân Sài Gòn đã dẫm đạp lên nhau, tìm đường Việt biên, tạo ra nạn thuyền nhân với nhiều chuyện thương tâm. Nhưng thực tế thì hoàn toàn ngược lại. Quay trở lại với việc hồi hương của Hoa Kiều ở Việt Nam, các phương tiện truyền thông Bắc Kinh gọi người Việt gốc Hoa là nạn Kiều, còn phía ta lên tiếng khẳng định Bắc Kinh bịa đặt. Trước những tuyên truyền bịa đặt của Bắc Kinh, người Hoa bị tác động bởi chiến dịch cưỡng ép di cư của Trung Quốc. Người Hoa đã kéo nhau hàng loạt đi Trung Quốc một cách bất hợp pháp. Bằng chứng là ta đã bắt được quả tang một số tên thực hiện chiến dịch này dưới sự chỉ đạo của Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội. Ngày 4 tháng 5 năm 1978, Bộ trưởng Ngoại giao Xuân Thủy của ta đã tuyên bố Đảng và Chính phủ Việt Nam trước sau như một vẫn đối xử với bà con người Hoa như bát nước đầy. Có một số bà con người Hoa trốn đi Trung Quốc, đó là do bọn xấu tác động. Ngày 24 tháng 5 năm 1978, người phát ngôn Văn phòng Công việc Hoa Kiều Trung Quốc lại ra tuyên bố chính thức phản đối Việt Nam, bày xích khủng bố, xua đuổi Hoa Kiều. Đến ngày 28 tháng 5 năm 1978, Bộ Ngoại giao Việt Nam gửi công hàm cho Bộ Ngoại giao Trung Quốc yêu cầu chấm dứt tuyên truyền kích động, đại diện hai nước gặp nhau càng sớm càng tốt, có thể là vào đầu tháng 6 năm 1978, để cùng nhau bàn bạc giải quyết những bất đồng về vấn đề người Hoa ở Việt Nam và bàn cả đề nghị của Trung Quốc về việc đưa tàu sang Việt Nam để đón người Hoa về Trung Quốc. Ngày 2 tháng 6, Bộ Ngoại giao Trung Quốc
gửi công hàm lại cho Bộ Ngoại giao Việt Nam đã khước từ các đề nghị nói trên của Việt Nam, đồng thời tuyên bố Trung Quốc đã quyết định đưa tàu sang Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 8 tháng 6 để đón người Hoa về nước. Bộ Ngoại giao Việt Nam phê phán thái độ ngang ngược của Trung Quốc. Ngày 5 tháng 6, Bộ Ngoại giao Việt Nam một mặt kêu gọi bà con người Hoa hãy yên tâm ở lại Việt Nam làm ăn bình thường, mặt khác đưa ra cam kết bà con nào muốn rời khỏi Việt Nam đi Trung Quốc thì sẽ được chính quyền Việt Nam giúp và làm thủ tục xuất cảnh để ra đi cho thuận tiện. Cho đến năm 1989, số người Hoa tại Việt Nam đã giảm xuống còn 900.000 người, so với năm 1975 là 1,8 triệu người. Người gốc Hoa không còn kiểm soát các nền kinh tế Việt Nam như trước nữa. Việt Nam là một ngoại lệ hiếm hoi so với những nước Đông Nam Á khác. Người gốc Hoa đã gần như bị đồng hóa bởi Việt Nam. Họ cũng không còn gắn kết thành các cộng đồng tự trị như trước. Mặc dù người Việt chúng ta luôn phản đối các hành vi bành trướng, gây hấn của Trung Quốc ở Biển Đông và các vùng biên giới, nhưng trong tư tưởng chúng ta không ai nghĩ đến việc trả thù gia đình thương gia gốc Hoa tại Việt Nam. Có nhiều người từng nói ông Lê Duẩn là người ghét Trung Quốc một cách cực đoan, nhưng Tổng Bí thư Lê Duẩn thời đó nói rằng tôi chưa bao giờ cảm thấy căm thù Trung Quốc, nhưng hiện tại họ đang đánh ta, vì vậy chúng ta phải kiểm soát tình hình chặt chẽ trong tư thế sẵn sàng chiến đấu và không bao giờ nới lỏng sự cảnh giác về mối quan hệ với Trung Quốc. Tôi tin rằng sẽ có ngày thay đổi nhưng chưa phải lúc này, và chúng ta chuẩn bị sẵn sàng trên mọi phương diện. Ngày 5 tháng 3 năm 1979, chính Tổng Bí thư Lê Duẩn là người đã ra lệnh cho quân đội ngưng kế hoạch phản công khi Trung Quốc tuyên bố rút quân. Ông nói, nếu họ đã rút quân thì sao chúng ta phải hy sinh xương máu của những người lính. Ông rất dè chừng với Trung Quốc khi mà lời nói đầu của Hiến pháp năm 1980, ông đã cho viết một đoạn nhấn mạnh: vừa trải qua 30 năm chiến tranh giải phóng, đồng bào ta thiết tha mong muốn có hòa bình để xây dựng tổ quốc, nhưng lại phải đương đầu với bọn bá quyền Trung Quốc xâm lược cùng bè lũ tay sai. Năm 1991, sau hội nghị Thành Đô, hai nước Việt Trung bình thường hóa quan hệ, câu nói trong hiến pháp của Việt Nam cũng được bỏ đi. Sau hơn 30 năm chiến tranh biên giới, Lê Kiên Thành, con trai của Tổng Bí thư Lê Duẩn kể lại rằng: từ vài năm trước, tôi ghé thăm ải Nam Quan, tức hữu nghị quan bây giờ. Đây được coi là biểu tượng cho tình hữu nghị hai nước Việt Nam Trung Quốc. Trong phòng trưng bày chân dung các vị lãnh đạo Việt Nam và Trung Quốc qua các thời kỳ, chỉ thiếu duy nhất ảnh của ba tôi. Trong sâu thẳm, tôi tự hào vì ba tôi, cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, là người đã quyết bảo vệ đến cùng từng tấc đất ở đây, không mua bán, không mặc cả với bất cứ giá nào. Và quả thật, sau biết bao chê bai, chỉ trích từ ngay trong chính nội bộ đất nước là những người bên ngoài, đến khoảng thời gian gần đây, sự ngang ngược lấy thịt đè người của Trung Quốc và sự bế tắc chính trị ở các quốc gia Đông Nam Á vốn có cộng đồng người Hoa đông đảo, thì nhân dân Việt Nam mới ngồi xem xét lại và dần nhận thấy được công lao to lớn của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn trong quan hệ của Trung Quốc với sự kiện nạn Kiều khiến người Hoa di cư ra khỏi Việt Nam. Theo số liệu mới nhất của cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019, nhân dân tộc Hoa chỉ có xấp xỉ là 750.000 người, chiếm 0,78% dân số nước ta. Người gốc Hoa không còn khả năng kiểm soát kinh tế Việt Nam như trước đây. Đây thực tế đã trở thành một bước ngoặt Việt Nam không bị người gốc Hoa chi phối nền kinh tế. Trong khi ở các quốc gia Đông Nam Á khác, người Hoa có sức ảnh hưởng rất mạnh. Vào cuối thế kỷ 20, đã sở hữu khoảng 80% thị trường chứng khoán ở Thái Lan, 62% ở Malaysia, 50% Philippines, trên 70% tổng số tài sản công ty tại Indonesia. Ở Thái Lan thì người Hoa thậm chí còn chiếm một tỷ lệ đáng kể trong chính phủ dòng họ Shinawatra, đó là dòng họ Khâu thuộc tộc Khách Gia, một dân tộc có chung gốc với người Hán, đồng thời lên vị trí thủ tướng trong chính phủ nước này. Với hai đại diện đặt Thạc Sỉn Shinawatra, tên Hán là Khâu Đạt Tân, và Yingluck Shinawatra, tên Hán là Khâu Lạc Anh, và kết thúc của hai chính quyền này đều làm bao nhiêu cuộc đảo chính và khiến Thái Lan hỗn loạn một thời gian kéo dài. Về mặt văn hóa, người gốc Hoa đã gần như bị đồng hóa các dân tộc Việt Nam và trở thành một dân tộc cùng chung sống hòa đồng. Dân tộc Hoa cũng được các dân tộc trong nước ta chấp nhận và trở thành đồng bào cùng nhau chia ngọt sẻ bùi, cùng xây dựng và bảo vệ đất nước. Và điều quan trọng hơn cả, nếu bây giờ Tổng Bí thư Lê Duẩn còn sống thì có thể vô cùng mãn nguyện khi mà mối lo ngại về kiều bào Trung Quốc đã không thể làm ảnh hưởng lớn về chính trị, kinh tế của Việt Nam. Thế hệ tiếp theo
vẫn luôn gìn giữ tinh thần vừa hợp tác vừa đấu tranh với người láng giềng khổng lồ này. Những nước cờ tính trước của Tổng Bí thư Lê Duẩn là điểm dựa để Việt Nam tiếp tục phát triển và có cái nhìn thấu đáo hơn về vấn đề Hoa Kiều tại Việt Nam, để người Hoa không thể nắm quyền lực chính trị trong bộ máy nhà nước như ở các nước Đông Nam Á khác. Còn các bạn nghĩ sao về video số này? Xin để lại dưới bình luận. Nhớ đăng ký kênh, ghé qua kênh mỗi ngày vào lúc 19h30. Xin kính chào và hẹn gặp lại.